Xuân ơi, Dạ, chào anh. thế cái nhà này là sao với em? Cái nhà này hả là chủ gửi. Chủ Đúng gửi em rồi, hả? trong khu của em ở nè anh. À, thế cái nhà này là nó đường thông hay đường cụt? Nó là đường thông nha anh. Đường Vị thông. trí này là vị trí mắc nhất, đẹp nhất của khu dân cư Cát Tường Phú Nguyên. Rồi cái này có kinh doanh buôn bán là gì không? Được anh, hiện tại là gia chủ cũng đang là bán cà phê đó. À, Dạ. rồi cái nhà này diện tích nó ngang nhiêu, dài nhiêu? Ngang của mình là ngang 5, sâu vào là 20, sổ hồng riêng Hoàng Công. Và điều đặc biệt nữa là nó cách đường 824 có khoảng là 50 mét thôi. View trước nhà là với mình đó là view trung tâm thương mại nha mọi người. Đó. Đây là quỹ đất của sẽ xây trung tâm thương mại. Nhà của mình là đậu xe hơi trong nhà luôn nha. Mời cả nhà vào xem nhà.